essays about literature? Khoa thi, Khoa thi, Khoa thi. Khoa thi, can you hear me? Khoa thi. Yes. Have you ever written essays about literature? No. No, okay. But I'm sure you have written a lot of essays. So what are your difficulties in writing essays in general? Khoa thi, can you share some challenges you have to face while you are doing your essays? While writing essays, the first challenge I have faced Is what? finding some resources. Finding some resources. Because on the internet, there are various resources, but you don't know which of one. the resources are related to my topic. You always look for the information available on the internet whenever you are assigned with an essay, really? You always have to? When it comes to opinion essays or like argumentative essays, you have to search for the information too? Are they? Really? That means you rely too much on the information on the internet. Not really. Okay, because that is the very first difficulty you share. So I guess that is like the most challenging ones for you. Okay, so I guess only with some like specific topics you need to search for the information. I don't think that you always have to. Okay, so yes, anyway, okay, I take it down here. Yes, the first one is the resources. Yes, thanks for the sharing. Linh Nguyễn, what is your difficulty? What do you find difficult in writing essays? Linh Nguyễn. Hello, Linh Nguyễn. Hello, Linh, you hear me? Linh Nguyễn, are you here? Hello, I see you here, but when I ask you to answer, you keep quiet. I don't know what's wrong. Linh Nguyễn, are you here? Can you hear me? Yes, I can hear you. So can you share your answer to this questions? What are your difficulties in writing essays? While I'm writing an essay, I have a lot of difficulties. So what is one of them? But the most thing difficult I have the trouble in collect the information. I decide to what is the most important to put in my essay. Okay, so you're talking about the ideas, right? Yes. So you have to decide the main idea, and when you have the main ideas already, you need to find the related supporting ones so you can have your main idea fully clarified. Okay, that's good point. Yes, and one more student. Anybody volunteer to share? Thank you, Linh Nguyễn and Khoa Thi. Anybody volunteer to share about your difficulties? Okay, Wing Fang, can you help? Wing Fang. Yeah. Yes, okay, let's go. The most challenging thing that I find when I writing an essay in English is that the writing culture. You mean the style? You mean the style, right? Yeah. And I like of academic vocabulary. I understand what you mean. So sometimes you're talking about the style, and sometimes that is about the word vocabulary. Yeah. Okay. Yeah, lexical resource and kind of yes, kind of style and lexical resource. Okay. So we have gone through some challenges, some obstacles that hinder you from effective essays. Now, everyone,
Today, we will learn how to draft your essays. And like I said before, this is essays about literature, and we will go through the content and the organization. Okay, content, that is what you have to write, and organization, that is how you write. So we focus on the two questions, what and how. Okay, what and how. And when it comes to the what, I have to say that it depends on your ideas. Okay, like in your final test, I will give you a task, I will give you a topic, and you are the ones who decide what aspect of the topic and what focus you want to pay your attention to. So that is the content and the organization. That's what I'm gonna guide you with today. Okay, so let's look at the content. Okay, we have the two principles here. You have to reason convincingly. That means you need to convince your audience. And the other ones, you have to use a sound logic. What are they? I'm gonna explain. Okay. Anybody can guess what does it mean by reason convincingly? Everyone, what does it mean by reason convincingly? Anybody can guess? Hồng Ngọc. Hồng Ngọc. Hello, Hồng Ngọc. Hello, Hồng Ngọc, can you hear me? Everybody, can you check whether you turn on your microphone? Hồng Ngọc, hello. Hey, what's wrong? Some students, you present, but you do not participate. Hồng Ngọc, are you here? Okay, so Hải Long, can you help me? Can you help me? And Hồng Ngọc. Hello. I think reason convincingly is that you should show some reasons that can convince the readers. Okay, that to sum up, that means you have to convince your readers. But what do you use to convince the readers? Okay, what you use to convince the readers when it comes to essays about literature, they are facts. Okay, they are facts described in the fictional work. Okay, everyone, imagine this is you. Okay, you are the reader, and when you read the work, you confront some facts, and you have to see whether the facts there support your idea. You got what I mean? So this is how it helps you reason convincingly. And this is you when you are a writer. Okay, after you found some facts supporting your idea, you have to state a proposition. I guess you have learned proposition in semantics already. And when you state a proposition, you have to support that with the fact, the one that you collected during your reading. So you have to persuade your audience. So this is just like a diagram you have to remember as a principle of reason convincingly. Okay, everyone. So the point here is you have to state a proposition, okay, kind of statement, and your job is to prove that statement with your facts. Okay, and thanks to that, your readers can be persuaded with your facts, and they will believe that proposition you state that was true. Is it okay, everyone? Okay, I think this one you have learned already. So this one, an essay must have a clear thesis, and this thesis must be supported by facts. So in this case, what does a thesis say? Okay, thanks to the previous slide, what does a thesis say? Hồng Ngọc, I said that you set your I saw that you set your camera on, your microphone on. Hồng Ngọc, hello. Hồng Ngọc. Okay. All right. Tô Thị Uyển Nhi, hello Uyển Nhi. Uyển Nhi, hello.
Yes, hello, can you hear me? That's okay. So you can see the slide, huh? An essay must have a clear thesis, and this thesis must be supported by facts. So thanks to what I have explained already, can you tell me what does the thesis have to state? In my opinion, I think this is the main idea or the certain No. point. I know the thesis statements and the role of that in an essay, but in this case, when I talk about the essays about literature, what does a thesis have to state? Were you following me? Were you following me from the beginning to now? Yes, I'm following. I am Yeah. following. So what does it say? What does the thesis have to state? I have just introduced you guys to a term. I think it's the facts. No, not really. Hey, the thesis doesn't state the facts. The thesis can be proved by the facts. But what is the content of the thesis? The thesis states the proposition. You see this one? Yes, I see. You see, the writer states a proposition supported by facts. So that means your thesis is the one, your thesis, that is a statement of proposition. You got that? Okay, so that is the principle of reason convincingly. Okay. So the point here is how to present facts. Okay, how to present facts. The fact must be related to your proposition or to your thesis. Okay, let me give you one example. This is a thesis. Okay, in his novel, The Sea Wolf, Jack London shows human beings to be animalistic. So with this thesis, or this is a proposition, okay, if you use the semantic terms, what do you have to prove when your essay has a thesis like this? Everyone, what do you have to see? What do you have to convince the reader if your essay has a thesis like this? Yang, hello. Yang, do you hear me? Yes, teacher, I'm here. Okay, so if your thesis, if your essay has a thesis like this, so what do you have to prove? In my essay, the thesis must be include what it mean what my opinion about the text. Sorry. Okay, try not to go around, try not to beat about the bush, just focus on this thesis. In his novel, The Sea Wolf, Jack London shows human beings to be animalistic. So what are you supposed to prove? Human beings to be animalistic. So you have to prove characters in this work are animalistic, right? You see, Jack London shows human beings to be animalistic. That means you have to find the first character is animalistic. The members of the crew, the other characters are also animalistic. So you see the fact 1, fact 2, fact 3, fact 4. So with the 4 reasons here proved, so your essay would be very persuasive because you prove that everyone in the work are animalistic. You got what I mean? Okay, everyone, tức là câu chuyện là một cái essay nó có một cái thesis như vậy thì cái nhiệm vụ của mình là mình sẽ đi chứng minh cái thesis đó với những cái fact trong bài, đúng không? Ví dụ như trong cái bài này, trong cái essay này, cái thesis của họ là in his novel The Sea Wolf, Jack London shows human beings to be animalistic. Thì cái việc mình phải làm đó là mình phải chứng tỏ là human beings animalistic. Là chứng tỏ như nào? Một nhân vật chính là animalistic, những cái nhân vật khác cũng animalistic là xong thôi các bạn, đúng không? Take it easy, nó chỉ như vậy thôi. Ví dụ như cô nói là in the story of an hour, okay, in the story of an hour, Mrs. Mallet, how to say, there was a conflict between her
dream and the reality, thì các bạn cần phải chứng minh là cái conflict đó như thế nào. Conflict có nghĩa là sự khác nhau giữa cái dream world với lại cái reality, với cái real world của cô ta, thì mình cần phải chứng minh có sự xung đột với hai cái đó, nó khác nhau như thế nào. Thì đó chính là cái principle của reason convincingly. Thì thật ra nó cũng giống như là cái general essay của bạn thôi, không có gì khác hết đó, chỉ là cái term của nó là mình nghe nó hơi academic thôi ha. Tức là reason convincingly có nghĩa là em phải support cái ideas bằng những cái supporting ideas khác, nhưng mà trong đây người ta sẽ không gọi là supporting ideas mà người ta sẽ gọi là facts. Ok, cái facts của cái literature work vậy thôi. Okay. Rồi, so the next one we have the sound logic. Okay, what does it mean by the sound logic? You have to define key terms in your thesis. Okay, like I said, yeah, in the previous one, you may not know what does it mean by animalistic. So you have to define this. Okay, tức là ngoài cái principle là em phải reason convincingly, thì nó còn có một cái gọi là sound logic. Sound logic có nghĩa là define key terms. Bạn phải define cái key terms. Nếu trong cái thesis của bạn có một cái từ nào đó nó không có mang cái nghĩa mà everybody knows, thì mình sẽ có những cái strategies như sau. The first one, you have to offer a formal definition. What does it mean by formal definition? Can you guess? Khánh Linh. Yes, Miss. Formal definitions, it refer to its original meaning, and it's a. What do you mean by original meaning? That the most common meaning is use of that word. Okay, the formal definition, that means a definition from the dictionary, or you can say denotation meaning. You got that? The formal definition. Okay, and the next one, the next strategy, we can define the term as you move from one section to section, from one section to another section. You got what I mean? Okay, like from this part, you define that, and from another part, in another part, you define that again. Okay, so that is another strategy. And the final one, you will define the term simply by using it consistently. You don't have a formal definition for that, but you just use it consistently, and then the audience will understand thanks to the sense that you infer, that you want to convey in your essay. Okay, so it depends on the terms for you to choose which strategies you're gonna employ. So let's look at this. Okay, you have to choose the appropriate strategies to define the key terms in the following thesis. Now you have the two theses here, right? Thesis one, in his novel, The Sea Wolf, Jack London shows human beings to be animalistic. And in the thesis two, we have Theodore's novel sister, Carrie, is naturalistic. So what are the terms we need to define in the two theses here? Everyone, what are the terms we have to define? Ngọc Mai. Yes, teacher. Yeah, what do we have to define here? I think we have to define the term animalistic in thesis one and the term naturalistic in That's thesis. the way. Yes, very good. So I think when you pick the terms to define, you fully understand what does it mean by the sound logic. Okay, and now you have to choose the strategies, how you can define the key terms. For the animalistic, okay, can you get back to the previous slide to see the three strategies? The first one is the formal definition. The second one is you define them from one section to another section. Okay, and the other one, you just use them consistently. So back to this one, can you choose the one for each thesis? Okay. Anybody volunteers? Nobody? Nobody wants to volunteer?
Thảo Linh, what do you think about animalistic in the thesis one? How can you define that? No, Huh? I don't know. I think What do you think? we just define, we just finding the detail about describe the animalistic of the character between the individual character of this novel. Do you think that we need the formal definition for animalistic at the beginning? Yes, I think so, because it is hard. It is difficult for the reader to understand those terms. So I think we need have the definition for them to understand. You need a definition right at the beginning. Okay, how about the other ones? What do you think? Nga, yes. I have other ideas. So I don't think that we should define the word animalistic, because it will somehow make the essay less interesting. Yeah, that's the point. So how can you define that? I think that we can choose the second and the third the third strategy, divide it from one section to other, or keep repeating it throughout the essay. Okay, because the term animalistic, the term itself is a complicated one to describe. You cannot fully describe, or I say effectively describe this or define this, which is a formal definition, because we have like a person needs to possess many aspects to be believed as animalistic. So that's the reason why it's not really efficient for you to offer a formal definition right at the beginning. We have to take up the second strategy. In this case, I think the second strategy is the best one, because like we define that from one section to another one, just like the previous one, like this. Yes, you can see. For the fact number one, okay, you say the wolf, okay, the ship's captain is animalistic. Why he's animalistic? He may possess some personality traits similar to animal, okay. And the other two, the other reason, the members of the crew, they have the other ones. Ok, tức là cái animalistic này là nó là một cái term khá là phức tạp, cho nên là không rất là gọi là khó để mà mình define một cách hiệu quả bằng một cái formal definition, mà mình sẽ chọn cái strategy thứ hai hoặc là thứ ba. Tại vì làm sao mà biết một con người animalistic, đúng không? Có thể là cái ông A thì ông có một nét tính cách giống như animal, và ông B ông có một cái nét tính cách khác giống như animal, và ông C lại có một cái tính khác giống như animal, thì các bạn sẽ có một cái collection như vậy thì mình mới nói là human beings to be animalistic. Ok, thì nó sẽ có một cái sự gọi là comprehensive, mình sẽ có một cái nhìn tổng thể, và nó sẽ hiệu quả hơn là cái việc mình đưa ra cái formal definition ngay từ đầu. Và cái thứ hai là cũng giống như bạn Nga nói, là nó sẽ less interesting if we define that right at the beginning. Ok, thực ra cái strategy đầu tiên là cái formal definition là chỉ cho những cái gì mà nó concrete đó các bạn, nó concrete và nó like nó không phải là một cái terms có thể thay đổi. Tóm lại là cái từ concrete là một cái từ có thể nói là phù hợp để mình xem xét một cái terms có nên được đưa cái formal definition ngay từ đầu hay không. Ok, how about naturalistic? How about naturalistic? What do you think? Thảo Nhi, hello Thảo Nhi. Hello Thảo Nhi. Nhi. Dạ cô. Dạ. Dạ em mới, nhà em rớt mạng nãy giờ em mới vô cho nên em chưa có nghe giảng cô. Okay, so sorry. All right, so anybody volunteer, everyone? I really appreciate if you volunteers for the answers. Okay, so I need to hear from Hà Trang. Hello, Hà Trang. Hà Trang, do you hear me? Hà Trang. Hello, Hà Trang.
Hà Trang, you hear me? Okay. Thảo Nguyên. Thảo Nguyên, hello. Thảo Nguyên. Thảo Nguyên. It seems like I'm talking to myself when I'm on my online classes. Yeah. What's your name? Yes, Hồng Ngọc, you can. The reader understand it by themselves. So you just let them think what they think. Okay. How about Ngọc Mai? What do you think? Naturalistic, how can you define the key term? I think I will do like what you show in the thesis one. Each character in naturalistic. Yeah. Yeah, like that. Okay, so what does it mean by naturalistic? Everyone, what does it mean? Everyone, what does it mean by naturalistic? Everyone, what does it mean? I don't know. You don't know. You don't know, and then you don't know. So how can you explain that to your readers? So Okay, if we are the writer, if we have to write about the thesis number 2, like we should spend time to look up for the definition of the word naturalistic. Yes, okay. But thanks to what you know about natural, I guess everybody knows the adjective natural. So can you predict? Because this one is the like, I don't think this one is the alien for you. Naturalistic. It has a property of being natural, right? Something has a property. Something has the property of being natural. That is the meaning of the word naturalistic. Understand, everyone? It's just like something like they are like what they really are. You understand what I mean? Everyone, you understand what I mean? Some things like what they really are, naturalistic. So you think that naturalistic is as complicated as animalistic? Everyone? Is that as complicated as animalistic? They seem opposites, right? Naturalistic and animalistic. Is that? Everyone, are you with me? Okay, chào Long. Hello, chào Long. Yes. In my opinion, naturalistic is even more difficult to understand. Oh, really? Naturalistic. Yeah. Okay. Hey, everybody. I don't have to say, but when I look at that, I see naturalistic is much simpler because they are what they really are. And animalistic, human beings are animalistic. They are something different. They belong to a different feature. You got what I mean? Ủa sao mà cái từ naturalistic nó lại complicated hơn animalistic ta? Tại mỗi người mỗi khác đó cô. The story of perspective đó cô. Ok, tại vì cái từ naturalistic á, là cái bản thân của nó là một cái gì đó, là một cái thứ gì nó giống như là cái từ bản năng. Naturalistic là bạn có thể dịch ra cái tiếng Việt là cái từ bản năng ha. Thì bạn nghĩ là naturalistic là mình sẽ dùng cái strategy nào để mình define nè nha bạn? Mình sẽ dùng cái strategy nào để define cái naturalistic? Nếu như bạn cảm thấy nó complicated thì bạn không nên dùng formal definition, đúng không? Tóm lại là như bạn Nga nói thì nó sẽ là một cái vấn đề cái the matter of perspective. Nếu như bạn cảm thấy nó không có complicated và bạn có nghĩ là bạn
trong cái bài essay của bạn, bạn chỉ muốn focus vào một nét nghĩa của nó thôi, thì bạn sẽ sử dụng một cái formal definition để giống như để orient readers của bạn là trong cái bài essay này tôi sẽ chỉ focus vào cái formal definition mà tôi muốn nói thôi. Tuy nhiên nếu như mà nó không có một cái gọi là nó không có theo một cái nào đó mà nó fix, mà bạn có nhiều cái aspect để bạn explore, bạn có nhiều aspect để mà bạn examine, bạn study, thì bạn không nên đưa cái formal definition vào từ đầu, mà bạn sẽ define from one section to another section. Okay everyone? Ha, đó là cái mà cái principle mà cô muốn nói với cái use sound logic. Ok, rồi tóm lại là nếu mà trong cái thesis của bạn nó có một cái terms mà cần được define thì bạn phải define, đó chính là cái sound logic. Ok, chứ bạn đừng có để cho reader cảm thấy là vague, cảm thấy là confused ngay với cái thesis của mình. Ok, that's it everyone. Now let's come to the organization. Thì nãy giờ là cô đã qua cái bước content rồi. Thì content các bạn phải nhớ là mình phải có hai cái cần lưu ý. Thứ nhất là reason convincingly. Okay, how can you reason convincingly? Can you tell me again, everyone? How can you reason convincingly? Ngọc Mai, Ngọc Mai or Bảo Ly, one of you, can you share the answer to this question? Mai, yes. Mai. We have to gather the information and prove the information. We select. You prove your proposition. Okay, you prove your proposition or in your thesis with facts. Okay, and what does it mean by use sound logic? What does it mean by use sound logic? Nguyễn Vi. Vi, hello Vi. No, this is I have just explained. Cô vừa mới nói xong á, chứ không có muộn gì hết đó em. Cô vừa mới nói tức thì luôn á. Cái sound logic nè. Em đang xin bạn lại bài cũ để em coi lại. Phần trước cô phải nghe ngon coi bài trước. Phần trước đó cô. Okay, the sound logic, that means you have to define the key terms. Okay, and we have 3 possible strategies for you to adapt. The first one is to give formal definition. If that is if that's not too complicated to examine, and if that is not simple, okay, you have to take the second or the third one. Okay, and now let's move on to the organization. We have to talk about the structure and the facts. Okay, when it comes to the structure, I would like you guys to look at the pictures here. One is titled as topic, the other one thesis, and the last one is a title. I want you to tell me the differences, or you think they are the same. Okay, let's spend some time looking at this and tell me what you think. Okay, volunteer for bonus as usual. When you see the 3 trees like this, what do you think? What do you think about the differences among topic, thesis and title? Khi mình nhìn thấy 3 cái cây, một cây là topic, một cây là thesis và một cây là title, thì bạn nghĩ là 3 cái này nó giống hay khác? Nếu khác thì khác như thế nào? Okay. I think they're different. Yep. Yes, different. So how different? So the title is like the name of that piece of essay. And how about the thesis? The thesis is like the argument or the topic sentence. If that article is short, and the topic is like a general idea of the whole essay. Maybe in that essay we can divide it into smaller sections, and we have many theses. Okay. Yes. You are quite right. Okay. Topic is about the issue the essay addresses. For example, after break, okay, I will ask you to make a detailed outline on your essay, which is about symbolism.
of story of an hour. So that is the topic. Okay, the topic of your essay is symbolism. And the thesis is a conflict. Okay, how the symbols in the story of an hour indicate a conflict between her internal world and the reality. Yes, so that is about the thesis. The thesis, that's just a proposition, the one I told you before. Okay, a proposition that unifies the whole essay. Okay, and the title, you know, tit, right? Everybody, you usually hear yak tit. So title, that is not a complete sentence. That's just a phrase that appeal the reader's interest. You understand? You tell enough about the topic of the essay to interest the readers and let them know the focus of the essay. You got that? So that is about the differences in the scale. Topic is the most general one, and you address the issue of the essay. And the thesis is what you say about the topic. That's similar to the theme. Okay, that's similar to the theme. Okay, the thesis is the focus of the essay, and that is a proposition. And the title, that is something that you use to appeal the readers, to make the readers feel appealing or interested in reading your essay. Tức là topic là cái chủ đề của cái bài đó ha. Thực ra thì cô nói tiếng Việt, cái Vietnamese equivalent thì bạn cũng không có thấy sự khác nhau đâu. Topic tức là cái issue, cái topic, cái issue the essay address. Ok, cô không biết nói tiếng Việt sao cho các bạn hiểu đâu, tại vì nó sẽ không có những cái term tương đương ha. Tức là ví dụ như cái tác phẩm The Story of an Hour, trong cái bài essay đó bạn sẽ viết về symbolism, thì cái symbolism đó nó sẽ là topic. Nhưng mà cái thesis nó sẽ là cái proposition, tức là bạn nói gì về cái symbolism trong cái bài đó thì nó sẽ là thesis. Ví dụ như cô nói là symbolism trong cái Story of an Hour nó thể hiện được cái sự đấu tranh nội tâm của cô đó, thì cái đó là thesis. Cái đó là thesis. Cô nói là symbolism effectively portrays the conflicts, the internal conflict of Mrs. Mallet. Thì cái đó là thesis. Và trong cái bài essay của mình phải tìm những cái fact để chứng minh là những cái symbols trong cái tác phẩm đó cho thấy sự đấu tranh nội tâm của Mrs. Mallet, thì đó sẽ là thesis. Còn title là như cô nãy nói đó, các bạn thấy là người ta sẽ giật tít đúng không? Thì cái title của mình là cái đơn giản chỉ là attract readers thôi. Thì bạn thấy topic là một cái cây đầy lá. Tức là nhìn vô là thấy như đám rừng ha, tức là bạn nghe cái topic thì chưa chắc bạn biết cái bài essay đó sẽ nói về cái gì, đúng không? Bạn chỉ biết là cái bài essay đó là liên quan tới symbolism thôi. Nhưng khi bạn đọc tới thesis là bạn biết là cái symbolism mà thể hiện được cái đấu tranh nội tâm. Tại vì thực ra cái symbolism nó sẽ thể hiện rất nhiều thứ, nhưng mà trong bài này tôi muốn nói là tôi chỉ muốn chứng minh là cái sự đấu tranh nội tâm đó nó được symbolize như thế nào thôi. Tức là bạn sẽ narrow down nó lại. Và title là cái những gì giật gân nhất, cái gì mà mình đọc vô mình cảm thấy thú vị nhất, thì mình sẽ dùng để mình trưng ra để cho người đọc cảm thấy là cái bài này vui, cái bài này cảm thấy đáng để xem, thì nó sẽ là title. Ok, thì trong cái bài cuối kỳ của mình á, this is ok, thật ra là các bạn giờ bạn hỏi cô cái Vietnamese equivalence cô sẽ không nói được đâu. This is là cái proposition đó em. Cái thesis là cái proposition á. Proposition là gì thì học trong semantics rồi ha. Tức là proposition là cái mà bạn nghĩ nó đúng và bạn đang đi tìm cách chứng minh, đó là proposition trong một cái bài essay about literature. Ok, rồi vậy ha. Rồi yên tâm, lát hồi bạn sẽ có một cái bài practice. Ví dụ nè, ví dụ đây bạn sẽ thấy ha, trong cái tác phẩm Seawolf, cái tác phẩm Seawolf thì cái người đọc, cái tác giả cảm thấy là human beings là animalistic, thì đây chính là thesis. Đây chính là một cái proposition mà tác giả đang cần phải chứng minh, thì đây là thesis, đúng chưa? Ok, còn topic là gì? Topic là gì ta? Bạn đoán được như vậy cái bài này topic là gì các bạn? Who can guess? Who can guess what the topic of this essay? What is the topic of this essay?
Thùy Trinh. Thùy Trinh. Yes. Yes, what is the topic of this essay? Because I think What do you think? I think that human beings to be animalistic is the topic. But before you said that is the thesis. Đúng rồi, như vậy cái topic ở đây là gì ha? I don't know. Không, em biết đó, chỉ là em không biết cách nói thôi. Nói tiếng Việt đi em, nếu mà em cảm thấy là em không biết nói ra được tiếng Anh. Em biết đó, chắc chắn biết. Tại vì cái thesis nó cũng chỉ là liên quan. Cái thesis có nghĩa là what's about the topic, thì trong cái thesis nó cũng đã có một cái aspect của một cái topic trong đó rồi. Trong thesis nó đã thể hiện một phần nào đó của topic rồi. Mình chỉ cần thêm một bước, đó là mình generalize, mình đi ngược lại, đúng không? Thesis là not specialized, thì mình muốn tìm cái topic thì mình phải ngược lại, mình generalize nó ra. Thì cái topic ở đây là gì? Topic ở đây là human being chứ gì nữa. Đúng không các bạn? Ủa sao vậy? Đúng không? Cái topic ở đây là human beings in the sea wolf. Đúng không các bạn? Topic ở đây là human beings in the sea wolf, và thesis là người ta nói về cái topic, what they say about the topic. Cái topic là human beings to be animalistic. Hiểu không? Hiểu không? Phải không ta? Hello, Trinh, is it okay? Dạ, đúng rồi. Đúng rồi, là nó là vậy thôi đó. Tức là cái thesis là what the writer say about the topic, và the writer say là human beings to be animalistic, thì topic là human beings. Vậy thôi, ok. Còn cái title thì nó sẽ phụ thuộc vào cái việc là bạn cảm thấy là cái bài essay của bạn nó có điểm gì nổi bật, và bạn sẽ sử dụng cái đó như là một cái hook đối với readers ha. Thì trong cái bài final essay của mình, cô yêu cầu các bạn là cô sẽ cho bạn cái thesis, được chưa? Cô cho bạn, không, từ từ cô suy nghĩ là cô sẽ cho bạn topic hay là cô cho bạn thesis ta? Các bạn, cô nên cho bạn sẵn cái gì ta? Trong cái đề cô cho topic hay là cô cho thesis nè? Bạn muốn gì? Sẵn hết. sẵn là gì? Sẵn là thesis, đúng không? Cô sẽ cho sẵn tới thesis thôi, còn title thì tự nghĩ đi chứ. Nha. Không. Tức là trong cái đề cô sẽ cho thesis và bạn sẽ tự làm ra cái title nha, nhớ nha. Thì nhớ là khi cái bài final test của mình đó là đừng có nhà vô ghi essay luôn, mà em phải có một cái title cho bài essay của mình nha, đừng có skip cái đó nha các bạn. Rồi, ok, organization. Alright. Yes. The structure is just like the similar the normal one. You have introduction, body, and conclusion. So cái introduction thì bây giờ cô lại phải quay lại cái câu chuyện academic writing của bạn rồi ha. What is the element? I mean, what are the elements in the introduction? Everyone, what are the elements in an effective introduction? Một cái đoạn introduction hiệu quả là một cái introduction nó có bao nhiêu yếu tố ha? Bây giờ cô đang dò lại academic writing của bạn á. Châu Long, can you share what can make an effective introduction? Long? Yes, I remember that we have the hook. Okay, yes. What else? And then one statement that is more general, and then finally we will have the thesis statement. Okay, yeah, you're quite right, but you don't know how to use the terms. Okay, but anyway, I appreciate your answers, so you can have a bonus. For one introduction, we have the first one is a hook. Sorry, I need to change. The first one is the hook. The other one is the background. We call that background information. And the last one, that is the thesis. Okay, so this is how you make your introduction.
Okay, and how about conclusion? Yes, I will spend most of my time talking about the body. So now I would like you to remind me of the way to make effective intro and conclusion. Bảo Ly, how can you make a good conclusion? Bảo Ly. Ly. Bảo Ly, hello. Yep. What can make a good in conclusion? What can make a good conclusion? Can repeat the thesis statement again. Repeat the thesis statement. What else? What else? You just repeat the thesis statement and you just leave it there. How can you close your conclusion? How can you close your conclusion? Ly. Ủa, ai vậy? Academic writing nè, tôi mấy chắc cái truy hồi triệu hồi lại điểm quá, không nhớ gì hết trơn vậy. Hả? Academic writing hình như cô gì ta? Cô Linh vậy đúng không? Đúng không mấy bạn? Cô Linh vậy mấy bạn đúng không? Dạ đúng cô. Ok, cái conclusion đó là bạn phải okay, like Bảo Ly said before, yes, we do have you prephrase your thesis statements or you summarize points in body and you have to leave a final thoughts, or you can give prediction, or you can give recommendation. Yeah. Okay, so you can choose to rephrase your thesis statements or you can summarize main points in your body, but you have to leave a final thought or prediction or kind of suggestion or recommendation. Don't leave your conclusion, which is with main points only, or you just rephrase your thesis statement. So at least in your conclusion, there are two parts. Các bạn phải nhớ là trong cái conclusion đó mình phải có hai phần. Mình phải có hai cái cục, hoặc là summarize main ideas hoặc là rephrase cái thesis statements. Nhưng nếu mà bạn để nó như vậy á, thì nó sẽ bị nó sẽ không có complete về cái unit of thoughts ha. Cho nên bạn cần phải leave một cái final thought hoặc là bạn để cái prediction hoặc là recommendation ở đó. Còn cái introduction thì phải là 3 phần ha. Hook thì sẽ là cái general nhất ha. Sau đó background information, tức là bạn phải hiểu là cái background, cái intro nó phải như vậy. Nó sẽ đi từ cái general tới ít general, và cái thesis statement nó sẽ làm cái nhiệm vụ là nó orient readers, cho reader biết là trong cái bài essay này tôi sẽ đi làm rõ cái này. Ok không các bạn ha? Tức là làm sao mà ngay cái introduction người đọc biết được cái focus cái bài essay làm của mình là gì, thì cái introduction đó nó mới là một cái bài hoàn hảo. Và cái conclusion cũng vậy các bạn ha. Bạn rephrase lại, bạn tóm lại và bạn chốt nó lại bằng một cái gì đó nó mang cái tính chất final, hoặc final prediction, final recommendation hoặc là final thought. Tức là cái bài của bạn nó phải, cái essay của bạn nó phải là một cái unit mà nó complete về mặt unit of thoughts. Chứ không là nó sẽ bị lỡ dở và bạn đọc cũng thấy nó kỳ là tại vì nó chưa có được complete về cái unit of thoughts. Okay, rồi. So I'm done with the conclusion and the introduction. Now let's move on to the body. Okay, body thì mình sẽ có, you have to follow the patterns of thinking. Okay, structural analysis, process analysis, cause and effect, or comparison. They are the popular patterns of thinking. Okay, tức là bạn sẽ đi theo những cái patterns of organization ha. Nhất là structural analysis, identify the structure and explain its relationship to other elements. Process, identify the stages in which things change, cause effects. Comparison, okay, comparison thì cô nghĩ các bạn cái này học rồi ha. Mình sẽ có một cái là block, một cái là points.
Rồi, không nói nhiều về cái writing nữa, cái này là bạn đã học trong academic writing rồi ha. Okay, facts. Yes, this is my job. Okay, facts. The literature facts, we have two types of sources. The first one, primary, and the other one is a secondary sources. Can you give me an example of facts from primary sources? Who can? Who can tell me examples of facts from primary sources? Hello. Bạn nào có thể cho cô ví dụ cái facts nào nó được gọi là primary, nó được gọi là cái fact từ primary sources không? Hello. I think it may be the book or article. Okay, that's good, Jen. The facts from primary sources, they are the ones from the works themselves. They can be quotations. They can be the characters' words, the incidents, the details of setting, the description of characters, the conflict within the plot, the word sounds, the punctuation, everything you can find in the words themselves. They are the facts from primary sources. How about the ones from secondary sources? Who knows? Who knows the facts from secondary sources? I think the suggestions or the explanation of other people about that works. Okay, that's good. So like when you go to the internet, okay, to search for the informations, to search for the comments or feedbacks from other critics, they are secondary sources. Thì bạn lưu ý ha, thì những cái trường hợp là bạn lên mạng, bạn tìm hiểu về những cái comments, những cái feedbacks của những nhà phê bình khác, thì đó vẫn được xem là facts nha, nhưng mà nó có một cái tên khác là secondary sources. Ok, và bạn cần phải consider cái chuyện này nha, tại vì bạn biết bây giờ là internet, ok, everybody can post their comments and feedback on the internet, so you have to filter. Thì bạn cần phải làm một cái bước đó là filter the information, chứ không phải là thấy cái nào có sẵn là xài hết là bài của mình nó sẽ dễ bị sai ha. You need to filter the information. So how can you filter? You have to find the information from reliable sources. Okay, and this term, I mean the term here, that means irrelevant. Okay, non sequiturs. Actually, I do not know how to say this, but it means it does not follow. So if you want to use the facts, make sure that they related to the topics that can help you prove your thesis. Don't use the ones not relevant. Okay, thì hồi nãy cô nói rồi, cái facts nào cũng phải có một cái đặc điểm chung, đó là em phải sao? Phải sử dụng nó để support cái thesis, để support cái proposition thì nó mới ok, còn không thì nó sẽ bị cái gọi là non sequiturs ha, là it does not follow. Okay, so that's it. Yes. So when you have facts, you can organize them in a logical group, or you can organize them in an easy to follow essay. Okay. So let me explain this one. Yeah, mình sẽ đi qua cái logical group ha. The first one, you look for groups in key terms of the thesis. Ha, cái này cô nghĩ là cô sẽ giải thích bằng tiếng Việt, tại vì có nhiều bạn có vẻ là bạn không hiểu lắm. Rồi, tức là khi mà mình nói về fact thì mình sẽ có hai cách để mà sắp xếp fact. Thứ nhất là sắp xếp theo cái logical groups. Thì sắp xếp theo logical groups thì nó lại có hai cách nữa. Đó là bạn sẽ tìm dựa vào cái key terms trong thesis. Ví dụ ha. Ví dụ nha. Ví dụ cái này hồi nãy cô đã nói rồi. Đúng không? Cô đã nói là in his novel, The Sea-Wolf, Jack London shows human beings to be animalistic. Thì nếu như mà bạn dùng cái cách là look for groups in the key terms thì bạn sẽ đi theo như thế này. Đúng không? His character look like animals. They are brutal and vicious. They lack the ability to think clearly. The moral code is based on. Tức là cái cơ sở của bạn dựa vào đó là cái key terms of the thesis.
ha, tức là cái này là nó đang nằm ở cái bước basic nhất ha. Cô cho các bạn thesis đúng không, xong bạn sẽ tìm cái fact dựa vào cái key terms. Ok, dựa vào cái key terms. Còn nếu như mà bạn là một người có cái sự cảm nhận văn học tốt thì bạn không có look for crypts in the key terms, mà bạn sẽ look for crypts in the facts themselves, và từ đó bạn xem thử là những cái fact này nó có liên quan gì tới nhau hay không, và bạn sẽ lập ra cái thesis của bạn. Hiểu ý cô nói không? Tức là hai cái cách này nó đang là hai cái cách opposites với nhau. Cái đầu là look for crypts in the key terms of the thesis, có nghĩa là em có thesis sẵn và em dựa vào cái thesis để em tìm cái groups of facts. Còn thứ hai là em không hề có thesis và em tìm ra những cái facts và em consider là những cái facts đó nó có cái relation nào, và em sẽ tạo ra cái thesis riêng của riêng em. Hiểu không? Thì cái đầu là cái các bạn sẽ dừng, cái level của bạn sẽ dừng ở đây. Còn cái level nào mà bạn cảm thấy là bạn tự đọc được và bạn thấy những cái chi tiết đó nó liên kết lại với nhau, nó cho ra một cái proposition nào đó, thì bạn sẽ tự làm ra cái proposition và bạn sẽ đưa ra cái thesis của bạn. Hiểu không các bạn? Thì đây là cái gọi là organized and logical groups. Rồi, còn cách easy to follow thì nó easy rồi, không nói nữa. Easy to follow ha. Thì là bạn sẽ để thế là spatial organization presents the facts as they appear in the work ha. Rồi, tức là sao ta? Nó trong tác phẩm nó được present trước thì bạn sẽ giải thích nó trước, nó được present sau thì bạn giải thích nó sau ha, tức là nó theo đúng cái as they appear in the work. Còn chronological đó là theo cái the order of time. Thì bạn biết là trong tác phẩm văn học á, nó sẽ có những cái removed from time to time, đúng không? Có thể là cái sự kiện đó xảy ra sau nhưng mà tác giả miêu tả trước. Thì nếu như mà em theo spatial organization thì em miêu tả cái sự kiện theo đúng cái nó appear. Còn chronological thì em sẽ đổi nó theo đúng cái trật tự in time. Chronological là time ha. Và cuối cùng là in the order of importance, moves from the least important fact to the most important. Ok, vậy thôi các bạn ha. Tóm lại là em cần phải xác định được là cái logical group của mình là gì. Mình sẽ dựa vào key terms, hay là tôi không cần thesis, tôi tự tìm ra cái relationship, những cái facts và tôi sẽ prove cái proposition của tôi. Và thứ hai là phải để nó trong một cái easy to follow essay. Bạn theo cái spatial, bạn theo cái chronological, hay là bạn theo cái order of importance, thì đây là cái cách bạn sẽ sắp xếp. You understand? Các bạn hiểu không? Tức là thấy thì nó hơi nhiều lý thuyết, nhưng mà khi mà bạn plan, bạn viết bài thì nó không có phức tạp như bạn nghĩ đâu ha. Cứ take it easy thôi các bạn. Ok, cô sẽ đi lại nãy giờ mình nói là cái gì ha. Thứ nhất, content. Ok, you have to reason convincingly and gì ta? Cái content là mình có hai thứ để nói á. Content mình có hai thứ để nói. Bây giờ cô nghĩ là cô sẽ dò bài xíu ha. Content and organization. Organization mình sẽ có 3 thứ để nói. Mình có 3 thứ để nói. Rồi, bây giờ cô hỏi cô dò bài nha. Cô dò bài, cô hỏi là nãy giờ có nắm bài không? Okay, có nắm bài không hay nắm cái gì khác? Huỳnh Nga, content. What do you have to remember about the content in your literature essay? Nga. We have two things. The first one is reason convincingly. Yes. Convincingly, and the second one is sound logic. Yeah. What does it mean by reason convincingly? Reason convincingly means that we need to prove our thesis by facts. And the sound logic, that means you have to define the key terms. The key terms. Yes. And how many strategies you can use, you can adopt to define the key terms? We have 3 strategies. The first one is to provide a formal definition. The second one is to define the key terms from one section to others. And the other one is? Repeating throughout the essay.
Okay, yes, that's it. And it depends on the terms for you to choose the strategies. Okay, if that term is the simple one, or you just want to focus on one specific aspect, you should use a formal definition. But if that is a complicated with multiple aspects, with multiple features to address, you should go for the second or the third strategy. Okay, thank you nha. When it comes to the organization, what do you have to remember, everyone? What do you have to remember about the organization? Sang? Yep. Yeah. If my memory serves me right, so three main points that I should bear in mind. The first is about topic and title. Yeah, you know the differences between them. And the main point is the structure of your essay. So the good essay should be divided into three parts: the introduction, the body, and the conclusion. Okay, that's good. And the final point you have to remember is how to group your facts. Yes, that's good. How to group your facts, and you have to put them in a logical groups. Okay, and the logical groups, it depends on your approach. Okay, if you want to follow a thesis given, okay, you will look for the facts based on the thesis. But if you haven't got a thesis and you want to explore the proposition by yourself, you can find the fact by yourself, and then you check, you determine the relationship among the facts, and then you can make up your own proposition, and then you prove that with your own facts. And you have to put your fact in an easy to follow essay. All right, that can be the order of importance, that can be the spatial organization. You follow the same order that the writer wants you to, and the last one is the time order. You put them in the way each appears, each occurs in time. Rồi, đó là 5 cái điểm mà cô cần nhắc lại ha, cho những bạn mà mình chưa nắm được nếu mà cô sử dụng tiếng Anh nhiều và các bạn không hiểu ha. Content thì bạn nhớ 2 ý. Thứ nhất là bạn phải sao? Bạn phải gọi là cái gì tự nhiên quên mất. Cái gì ta? Reason convincingly. Reason convincingly ở chỗ là em phải có thesis và em phải có facts để support cái thesis đó. Thứ hai là bạn phải sound logic. Sound logic nó được thể hiện ở chỗ là em define cái key terms. Đúng chưa? Mỗi key terms thì mình sẽ có 3 cái strategies để mình take up, thì nó sẽ tùy thuộc vào cái việc là em address cái key term đó như thế nào. Ok, nếu cái key terms đó em chỉ muốn address một cái aspect, hoặc là cái key term đó nó chỉ là một cái simple issue thôi, thì em có thể sử dụng cái formal definition để cho người ta clear ngay từ đầu. Nhưng nếu nó là một cái gì đó complicated, nó có nhiều cái feature để discuss, ví dụ như cái câu chuyện animalistic, thì đâu phải là một cái definition mà mình giải thích được effectively đâu, đúng không? Animalistic thì thứ nhất là nhìn giống animals nè, thứ hai là không có suy nghĩ được nè, thứ ba là không có cái moral code nè, và thứ tư là không có thể yêu thương được con người. Nó là những cái rất là abstract và mình cần phải sử dụng cái strategy khác, không phải là dùng formal definition. Thì mình sẽ tùy thuộc vào cái terms trong thesis nó như thế nào mà mình sử dụng cái sound logic nó phù hợp. Mình sẽ dùng cái definition thì nó phù hợp. Rồi, đó là những gì cô nói về cái content. Về cái organization thì các bạn cần phải phân biệt được 3 cái topic, thesis và title. Và trong cái bài essay của mình buộc phải để title nha các bạn. Cái bài literature essay em phải để title để làm sao, để làm cho readers cảm thấy là cái bài này tôi nên đọc, đúng không? Ví dụ như bạn đọc một bài báo cũng vậy, nếu mà bài báo mà nó không có để tiết thì em đâu muốn đọc đâu, đúng không? Nghe nó giật gân thì mình mới cảm thấy là mình interested. Đó là về cái topic, thesis và title. Thứ hai cô muốn nói là structure, thì nó cũng như một cái essay bình thường ha. Mình sẽ có intro, body và conclusion. Intro, body thì các bạn có thể xem lại cái academic writing của mình, chẳng qua là cái content của nó khác, và bởi vì nó liên quan tới literature thôi ha. Và cuối cùng
sẽ là cái organizations of facts. Thì các bạn nhớ ha, mình sẽ để nó trong cái logical group nha, và theo cái thứ tự gọi là theo cái easy to follow plan ha. Có thể là theo đúng thứ tự tác giả miêu tả, có thể là bạn sẽ switch nó lại theo cái thứ tự xuất hiện của thời gian, và có thể là bạn để nó theo order of importance. Thì cô thấy người ta hay để theo cái order of importance nhất, cái đó là nó dễ nhất đó. Easy to follow plan thì nó là dễ nhất ha. Rồi còn cái structural analysis thì cô sẽ sorry các bạn, cái traditional patterns of thinking thì cô sẽ không nói lại nhiều, tại vì nó thiên về cái academic writing của bạn nhiều hơn. Ví dụ đây, cái đây nè, ý cô nói cái đây nè, cái đây là academic writing nhiều hơn, là cô sẽ không nói nha. Cái ví dụ như cái đề là nó muốn bạn compare thì bạn sẽ theo cái dạng comparison contrast essay, đúng không? Cái đề mà nó nói là cause effect thì em phải theo cái dạng cause effect. Đúng như là cause effect thì nó sẽ có hai cái organization, nó sẽ có hai patterns, đó là block and chain. Comparison thì nó cũng có hai cái patterns là block and point. Thì cái này quay lại cái câu chuyện academic writing, cô sẽ không dành nhiều thời gian để giải thích cái này nha. Rồi vậy ha. So far so good. Now everybody, this time I'm gonna send you an essay, okay? A sample essay, and then you read that. Let's read the sample one here. Okay, let's wait. Essay about literature. Rồi bây giờ cô sẽ gửi cho các bạn một cái bài mẫu ha. Đâu rồi? Documents. British Literature, Chapter 4. Analysis. Yes, this one. Rồi, okay, everyone, would you please check your chat box to find a sample? Bạn sẽ thấy một cái bài The Story of an Hour. Okay. You see this in your chat box, everyone? Everyone, you see this in your chat box? Yes, teacher. Okay. So let's spend about 3 minutes reading this. I mean, you skim that, okay? And after that, we get back and you can give some comments or feedbacks on this, okay? Okay. All right. Okay. Yes, I will get back at 9:42. No, sorry, 9:45.
Okay, 1 minute left. Okay, it seems like everybody, have you done reading? Hello? Hello. Not yet. Okay. Choosing suggest one's makeup. One hour is available. Feelings. Okay. So, okay, so now everybody, can you give me your general comments on this? Phụng, what do you think about this essay? Is that well structured, or any part or any elements that misses? Phụng. Hello. Hello, Phụng, are you here? Có cô. Yes. Cô. So everybody, how many minutes do you need more? Các bạn cần bao nhiêu phút nữa ha? Hả? Ok, rồi 47 cô cho thêm 3 phút nữa nha. Ok, 3 more minutes. Okay. Okay. Okay, let's go. Okay, the last 2 minutes. Hello. Hello. Cô ơi, cô có thể nào mở lại cái file mà ở cái đoạn từ sau cái the second symbol được không cô? Em không thấy cái file đó cô. Cô ơi. Cô đi tiêu à?
Okay, have you done? Hello. Hello. Yes. Yes, okay. So who volunteered to give the comments to this? Give the comments on this? Yeah. Wing, yes, Wing, let's go, Wing. I think this one is not so good. Like the writer repeats the word, the fact that so many times and contain detailed information that we don't really need. Like he or she just retell the story and it's not quite necessary. You think the writer retells the story? Yep, it's not quite necessary. That's my opinion. I don't think the writer retells the story. The writer describes the symbol. But it's so Which part you find that in which part you find the writer retells the story? Like the body of the essay. The body? The body paragraphs. Yeah, but which body? Which body paragraph? I mean all. Let's see the first very symbol here. Yes, I agree with you that the writer repeats the words over and over. I mean, we don't have the variety of words here, but I don't think he retells a story. He describing. Cô đâu có thấy là kể lại câu chuyện đâu ta. Đúng, cô đồng ý với em là tác giả chưa có cái sự gọi là chưa có sự đa dạng trong việc sử dụng từ, tại vì ví dụ là thấy là the very first symbol ha, rồi another symbol, rồi a symbol that, tức là cái ngôn từ có thể là nó chưa có được flexible lắm, nhưng mà cô không nghĩ là tác giả đang kể lại chuyện đâu, cô thấy là đang describe bình thường mà. Okay, but anyway, thank you, We. Yes, what else you want to share, We? Yeah. Hình như là nãy bạn khác nói, không phải em. Đó là ý kiến riêng của em. Yeah. Là sao? Là nãy giờ là em nói đúng không, Quy? Dạ đúng rồi. Rồi, okay. Anybody want to give feedback or comments on this? Anybody? Okay, Nga. Yeah. Feedback tiếng Anh, tiếng Việt cô. Okay, if you do not think that your English will fully express your idea, you can use your Vietnamese instead. Okay. So my comment on this essay is related to how the author organized the facts. So it's not really logical, to be honest. He just put the number in randomly. Like first of all, he mentioned about the chair, and then he mentioned the window. Then he get back to the heart disease. Okay, yes, agree. That is about the logical, yes. Okay, that's good. What else? And that is not easy to follow at all. Yeah. Okay, good. Yes, what else? And the good point, any good points? Any good points about this essay? Do all the facts support the proposition here? Yeah, in my opinion, he did a decent job in explaining the proposition. Okay, so you can see the three symbols stated, the three symbols described here, they fully or they effectively support the proposition, but we need something change with the ways he proves the fact, like Nga said before. Okay, that is a pretty good job. And what else? Does it miss anything? Does it miss anything, everyone? Long. You calling me? I mean Tiêu Ủy Long. Okay.
Yes. Tiêu Hỷ Long, does it miss anything? Does this essay miss anything? Long? I think miss in this essay is there is not a title. Yeah, that's good. We don't have the title. Okay, that's good job, Long. We don't have the title, which is necessary for your essay. And yeah, with the body, I have the comments from Nga and Wei, which are quite right. And I want you to look into the introduction and the conclusion. Okay, anybody can give your comments on introduction and conclusion. Linh Nguyễn, can you? Linh Nguyễn. Hello, Linh Nguyễn, you hear me? Linh Nguyễn. Okay, there are some students never respond to me. Okay, and Thảo Linh, can you help me? Yes, I'm here. Yes, introduction and conclusion. Are they good enough or they need some changes? What do you think? In my opinion, it's good. I don't have another comment in this. Okay, introduction is fine. Okay, he start with something like, in the story of an arcade shopping strongly employs symbolism. Okay, this one starts with the topic. Okay, we see the topic in this essay is symbolism, right? But the thesis is different. You can see it's right here, everyone. The symbols in short story embody Mrs. Bella's sense of freedom. So with this demonstration, I hope that you can fully understand the differences between the topic and the thesis. And one thing this essay misses is the title, and you need to add a title. Okay, so we have the hook, we have the background information, we have the thesis. And now I want you to give this a title. Let's practice your skill giving title. Everyone, let's spend some time thinking of an interesting title for this. Anybody volunteer? Sense of freedom. The symbols in the short story embody Mrs. Bella's sense of freedom from the moments. Okay, sense of freedom. Any title for this? Any title? Any interesting, any title cho cái dòng màu xanh đó hả cô? No, title for the whole essay. Whole essay thì em nghĩ là perspective. Perspective. Symbol. Perspective symbol. What do you mean? Em ghi là ý kiến về các symbol. Ý kiến về các symbol là sao ta, không hiểu á. Em đọc em thấy giống như là cái bài review về cái symbol ở trong cái câu chuyện này thôi. Cái bài này nó đâu có phải là về tất cả symbol đâu em, nó chỉ về symbol, về cái gì symbol mà thể hiện cái sense of freedom thôi mà. Vậy bây giờ mình có một cái tên nào đó để làm cho cái bài essay này cảm thấy nó thú vị không ha? Có bạn nào nghĩ ra được không? Dựa vào cái bài này đã có sẵn rồi nè. The most read essay of all time. Trời ơi, các bạn phải nhớ cái title nó phải related to cái topic và cái thesis chứ. Đúng không? Các bạn có nhớ ba cái hình cái cây không? Thì nó cũng là một cái cây, chỉ là nó rụng bớt lá thôi. Đúng chưa? thì phải liên quan. Free. Cái gì? Free á hả? Em dùng cái chỗ là đúng rồi ha, cũng là free. Cũng make sense ha. Được, title này cũng khá ok. Và dùng this is not rồi, có bạn nào suggest cái gì nữa không? Free. Cô thấy nó cũng ok, tại vì cái free này là chính là cái declare của cô này luôn, và cái từ này rất là significant cho cái sense of freedom. Ok, free.
Rồi, ổn ha. Rồi cái này của ai ta? Bạn gì? Phụng đúng không? Rồi, Dạ. Rồi, so far you have done with the theoretical stuff about how to draft your essay, okay? So now I'm gonna give you like, các bạn có muốn nghỉ chút xíu không? Hay là học luôn? Hello? Còn dài không cô? Hả? Còn dài không cô? Thật ra là cái phần sau break time mình sẽ làm một cái nhiệm vụ, đó là cô sẽ cho các bạn một cái thesis và các bạn sẽ phải làm việc trong nhóm để mình sẽ plan một cái detailed outline. Thì nếu mà mình xong cái đó là mình có thể nghỉ rồi. Cho nên là bây giờ bạn muốn nghỉ chút xíu để refresh lại cái tinh thần hay không? Hay là muốn học luôn? Nghỉ cô. Nghỉ xíu. Nghỉ 12 phút nha. Nghỉ 12 phút nha. 10 giờ 15 mình sẽ quay lại. 6 giờ 40, từ 6 giờ 40 sáng đấy nhỉ? Đúng rồi, cô cũng vậy mà. Xong lớp các bạn là cô lại qua một lớp khác 12 giờ 40 là coi như là không có kịp ăn gì luôn á. Cho nên là cô biết là các bạn cũng mệt và cô cũng mệt, cho nên thôi mình cho nhau thở chút xíu ha. Ok, 12 phút nha các bạn. Alright. So, yes.
Rồi bây giờ trước khi mình vô tiếp á, thì cô sẽ nói về cái vụ group presentation á ha. Thì tại vì cô biết là các bạn đang cũng học nhiều môn lắm, cho nên là cô sẽ plan làm sao mà các bạn có thời gian để bạn get ready cho cái presentation của mình á. Cho nên là tuần sau á, là các bạn sẽ học thứ tư và thứ bảy đúng không? Đúng không? Theo cô check cái lịch là như vậy. Thứ tư mình cũng học giờ này luôn. Và thứ bảy thì mình học cái giờ như hôm trước mình fix á, là từ 7 giờ tới 8 giờ 30 ha. Thì có nghĩa là mình học 6 tiết tuần sau. Thì 6 tiết đó sẽ là 3 nhóm thuyết trình nha các bạn. 6 tiết đó sẽ là 3 nhóm thuyết trình. Rồi tuần sau nữa cũng là 6 tiết là 3 nhóm thuyết trình nữa, là coi như là lớp mình xong cái phần thuyết trình. Thuyết trình xong thì mình mới quay lại mình mới học cái bài là how to edit your essay. Ok không? Thì cô sẽ gửi cho cái nhóm Zalo á 7 tác phẩm nha. Cô gửi 7 tác phẩm thì các bạn sẽ bốc thăm ngẫu nhiên, thì nhóm nào trúng tác phẩm nào mà có ghi số 1 thì nhóm đó sẽ present trước. Nhóm nào tác phẩm ghi số 2 thì present số 2 ha. Cô sẽ show cái này cho các bạn thấy để bạn hiểu nè. British literature works to analyze. Đây. Các bạn nhìn thấy nè, đây nè. Đây là nó sẽ có 7 tác phẩm ở đây ha. Mình sẽ có Evelyn, The Rocking Horse Winner, Daffodils, Oliver Twist, Jungle Book, Mr. No với lại A Shocking Accident. Thì các bạn sẽ lớp trưởng sẽ làm cái thăm ha. Mình sẽ làm cái thăm 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Thì nhóm nào bóc trúng cái nào thì sẽ là cái thứ tự của mình luôn. Ví dụ nhóm One Evelyn thì em sẽ là nhóm đầu tiên, thì sẽ là thứ tư tuần sau. Thứ tư tuần sau 2 tiết, cho nên có nghĩa là sẽ có 2 nhóm. Bạn cứ tưởng tượng một nhóm sẽ là 2 tiết á ha. Cho nên thứ tư tuần sau sẽ là 2 nhóm thuyết trình, nhóm 1 và nhóm 2 Evelyn với lại Rocking Horse Winner. Chủ nhật thứ bảy sẽ là Daffodils. Rồi thứ tư tiếp sẽ là Oliver Twist và Jungle Book. Và thứ bảy tuần sau sẽ là Mr. No hay là Shocking Accident. Các bạn cứ tưởng tượng 2 tiết là một nhóm presentation. Bây giờ bạn sẽ bốc thăm và present cái đó. Thì cô sẽ mở cho các bạn thấy một tác phẩm nó sẽ có, thấy không ta? Một tác phẩm nó sẽ có cái tác phẩm như thế này, và phía dưới nó sẽ có cái phần là question discussion, question for discussion. Thì đây chính là cái phần mà các bạn sẽ phải share cái answers của mình ha. Cái phần này là cho tất cả mọi người chứ không phải là cho cái group đó không. Cái group đó chỉ làm nhiệm vụ là explore cái element thôi. Ví dụ đây là fiction đúng không, thì em sẽ cho cô biết là những cái element trong fiction của tác phẩm này nó được thể hiện như thế nào, characterization là gì, setting là gì, symbolism gồm những cái gì. Còn cái phần question discussion này sẽ là cái phần mà cho tất cả các bạn khác. Cô sẽ hỏi bất kỳ bạn nào từ nhóm nào nha. Thì nếu bạn volunteer thì sure thì bạn sẽ có bonus thôi. Và những cái câu hỏi này chính là cái câu hỏi bạn sẽ gặp lại trong cái final test, cho nên là cô vẫn muốn các bạn là take note kỹ càng để nếu mà final test mình gặp lại thì mình biết được mình viết ha. Tức là một trong những cái phần này sẽ là cái thesis, hiểu không? Và nếu như bạn nghe cô giảng thì bạn sẽ biết cái facts. Nếu mình nghe cô giảng thì mình sẽ biết cái facts, thì là tất cả mọi thứ đã ready cho bạn, bạn chỉ cần viết cái bài essay thôi, hiểu không? Thì tại vì á, là bây giờ là cái lịch của phòng đào tạo đưa bù á, là cái lịch đó nó chưa cập nhật môn mới, cho nên là thứ hai và thứ tư thì cô là thứ hai và thứ tư buổi chiều, thứ hai và thứ tư và thứ sáu là cô bị kẹt cái môn gì ta, môn của K46 rồi, cho nên là như cô nói đó, lớp mình sẽ thống nhất lịch học qua cái Zalo, và cô nghĩ là cô sẽ ghi cho các bạn một cái tin nhắn á. Tuần tới là tuần 22 tháng 11 tới 28 tháng 11 đúng không? Thì mình sẽ học 2 buổi, đó là thứ tư 2 tiết giống như hôm nay, và thứ bảy 2 tiết, có nghĩa thứ tư 4 tiết và thứ bảy 2 tiết, có nghĩa là mỗi tuần mình sẽ học 6 tiết. Ok không? Mỗi tuần mình học 6 tiết. Ủa cô ơi, thứ tư K2 tụi em học legal trends với là inter rồi. Tuần tới em vẫn học K2 K3 nè. Có lộn không ta? Em chắc lại lịch chưa? Tuần tới cô thấy vẫn là K2 K3 đó. Ủa?
Sao cái lịch lớp trưởng gửi cho tụi em thì thì cái lịch của cô là tuần tới thứ tư là học K2 K3. Dạ đúng rồi cô. Nhưng mà em thấy có trong thứ hai nữa cô. Thì đúng, nhưng mà cái thứ hai của cô lại bị dính cái lớp K46 mất rồi. Hiểu ý cô nói không? Cho nên á là tại vì á, cái lịch của phòng đào tạo nó lại không có update cái lịch mới của môn mới của cô, cho nên là bây giờ cái thứ hai là không học được. Bởi vậy cho nên là mình mới fix với nhau á là mình sẽ học thứ tư và thứ bảy. Thứ bảy thì mình sẽ học được 2 tiết là từ 7 giờ tới 8 rưỡi, và một ngày còn lại trong tuần sẽ là thứ tư. Thì các bạn cho cô biết là thứ tư tuần tới á, là mình sẽ học 2 ca, còn thứ tư tới nữa thì mình sẽ tính sau. Các bạn hiểu không? Giống như là bây giờ là mình sẽ deal với nhau theo từng tuần vậy đó, miễn là làm sao mà các bạn học đủ số tiết trong môn này là được, chứ nó không có theo được cái lịch học bù của phòng đào tạo. Các bạn hiểu nó hơi bị phiền, nhưng mà bây giờ biết làm sao giờ, tại vì cô cũng phải tự deal với cái lớp 43A luôn. Tại vì sếp sao đúng cái ngày đó cô đã có cái lịch môn khác rồi, nhưng mà lại chọt vô cái bù như vậy thì cô cũng không bù được cái bữa đó luôn, là phải deal theo từng tuần á. Cho nên là cô nghĩ là cô sẽ post cho các bạn một cái tin nhắn cô ghim là tuần tới mình sẽ học 2 ca thứ tư và 4 tiết thứ tư và 2 tiết thứ bảy, có nghĩa là tuần tới 3 nhóm thuyết trình nha. Tuần tới 3 nhóm thuyết trình, bài 1, bài 2, bài 3. Thuyết trình cái gì cô nhắc 2 lần rồi ha. Lần đầu cô nhắc 2 lần trong cái phần về cái vụ thuyết trình rồi, cô nói lại một lần nữa ha. Cái phần part 1 của em là em sẽ nói về cái elements in the work. Nếu tác phẩm của em là fiction thì nó có cái elements nào mình đã học rồi nha. Nếu nó là poetry thì nó có elements nào hôm trước cũng học rồi. Và cái phần part 2 sẽ là phần question discussion. Thì cái nhóm thuyết trình á, em sẽ phải trả lời câu hỏi đó, và em có quyền chỉ định bất kỳ bạn nào nhóm khác trả lời câu hỏi của em. Và nếu không bạn nào trả lời thì cô sẽ gọi tên, được chưa? Và cô sẽ confirm cái câu trả lời đó cho các bạn là cái đáp án đúng nên là như thế nào. Thì cái đó sẽ là tư liệu để cho các bạn làm bài thi cuối kỳ. Vậy ha. Rồi, có câu hỏi gì không? Kết thúc buổi học này cô sẽ gửi 7 tác phẩm qua cái Zalo và các bạn sẽ tổ chức bốc thăm ngẫu nhiên. Ok không? Vậy ha. Có câu hỏi gì không ta? Rồi, confirm lại là thứ hai không có học đâu, tại vì cô còn phải dạy lớp khác nữa rồi. Xui vậy á, tại vì nếu mà không có bị cái vụ 3 tuần thi á thì ok, nhưng mà 3 tuần thi vô cái dập sau tuần sau K46 vô thì nó lại bị trùng lịch mất tiêu. Cho nên là các bạn chịu khó mình theo dõi lịch ha, bên cái group Zalo á. Thuyết trình thì như cái thời gian cô set á là 2 tiết trong một bài thuyết trình, nhưng không phải là em sẽ thuyết trình trong vòng 100 phút đâu. Em thuyết trình maximum cho cô 30 phút là được. Maximum là 30 phút, sau đó mình sẽ dành thời gian còn lại để mình discuss cái questions đó. Understand? Okay, so from 20 to 30 minutes for your presentation, and we spend the rest discussing the questions given. Okay? Okay, yeah, so after we finish the class, I will send you all of the 7 literature works for you to get ready for your next Wednesday and Saturday. Không cần đâu em. không cần gửi cho cô cái phần xem trước thuyết trình đâu các bạn. Tức là như thế này, tại vì rõ ràng nó là cái literature thì cô vẫn respect cái câu chuyện là bạn thể hiện cái quan điểm của mình ha. Còn cái element mà thí dụ như sai á thì cô sẽ sửa. Cô sai thì cô sẽ sửa, rồi xong trong các bạn sửa rồi bạn sẽ gửi cái file PowerPoint đó bạn share với những bạn trong lớp là được, chứ không cần phải là cô sửa cho đúng rồi tới lúc bạn present đúng hết thì nó cũng không có, bạn không học được nhiều từ cái mistake của mình, và các bạn khác bạn cũng không có học được nhiều. Tức là cô nghĩ là mình show lên xong rồi mình thấy mình sai thì mình sẽ nhớ nhiều hơn là mình sửa mình đã được sửa trước đó. Ok rồi vậy ha, tức là bạn cũng không cần phải lo lắng lắm đâu. Cái requirements của cô là nó dừng ở cái mức độ vừa phải thôi. Cô không có expect các bạn phải là
trả lời đúng hết mới được 9 điểm, hoặc là trả lời 100% theo ý cô các bạn mới được 9 điểm, không có đâu các bạn, miễn là bạn reason convincingly là được. Ok, vậy ha. Rồi, bây giờ mình sẽ bắt đầu. Okay, we continue our work. So I'm gonna give you a thesis and you have to plan your detailed outline. You know, that is a detailed outline. So you have to write what is your first fact and how you explain that fact. What is your second fact? How can you explain the fact? And that's the way. And how you order, how you can group your fact into larger group, and what is your easy to follow essay. Tức là bạn sẽ dựa vào những cơ sở lý thuyết cô nói với bạn. Thì bây giờ cô đưa cho các bạn thesis đúng không? Thì muốn chứng minh thesis thì mình phải có cái fact. Vậy fact đó bạn sẽ sắp xếp theo cái thứ tự gì? Cái logical của bạn là gì? Và cái plan của bạn là bạn đang để theo cái order of importance, order of time hay là spatial organization, đó là tùy bạn nha. Bạn ghi cái fact đó ra và bạn sẽ giải thích cái fact đó như thế nào. Cái title của bạn là gì? Cái introduction bạn sẽ có cái hook như thế nào? The background information and how can you write your thesis statements? How can you conclude your essay? That is the detailed outline. Cô nhắc lại là detailed outline nha, và các bạn nhớ đây là cơ sở để cho mình làm sau khi các bạn xong cái group presentation thì mình sẽ quay lại một cái bài lý thuyết một chút, đó là how to edit your essay. Thì bây giờ bạn có cái bài essay thì tới bữa đó bạn mới có cái bài để edit, cho nên là cô vẫn muốn các bạn là gọi là sử dụng 100% công lực để làm cái detailed outline này. Ok, rồi bây giờ cô sẽ share cái thesis ha. Ok, let's wait. Bạn hoàn toàn có thể dùng primary sources hay là secondary sources, it depends on you nha. Secondary sources vẫn ok, miễn là nó sao, nó relevant. Ok, now this time let me show you the thesis. This one. Okay, you see the screen? In the practice, you have to interpret the symbolism. Okay, this is the topic. Okay, and the thesis here is the rich symbolism in the story of an hour by Kate Jobbing effectively portrays Mrs. Mallet's current measurable inner world and future dream world without her husband. This is the thesis. Okay, symbolism portrays Mrs. Mallet's inner world and future dream world without her husband. Như vậy bạn sẽ thấy cái thesis ở đây là cái symbolism này nó đang portrays cái miserable inner world với lại cái future dream world của cô Mrs. Mallet without her husband. Thì bây giờ các bạn sẽ làm việc theo nhóm ha. Nhóm lớp mình có 18, cho cô là 17 khoảng ok, you're gonna work in 3 groups. Các bạn sẽ làm trong 3 nhóm ha. Và các bạn lưu ý là detailed outline. Ok, 3 groups. And I strongly recommend you guys to use your Microsoft Word to jot down all of your ideas and you can draw your plan there. Ok, các bạn nên dùng cái Microsoft Word để mình làm ha, để lát hồi cô sẽ cho các bạn cái sharing và sau đó các bạn sẽ share with the whole class. Everybody, are you clear with the instruction? Hello. Các bạn ổn với cái instruction không ha? Hello, các bạn ok? Hello. Dạ ok cô ạ. Rồi bây giờ cô sẽ cho các bạn vào cái room ha, nhớ chụp lại cái đề nha các bạn. Cái đề. Như vậy ở đây mình cần phải làm nhiệm vụ gì? Rõ ràng ở trong này mình không có thấy cái terms, mình không có thấy cái terms nào cần phải giải thích cả, cho nên bạn có thể vô thẳng luôn cái facts nha. Nhưng quan trọng là em phải cô gợi ý ha. Tại vì ở đây nó có hai cái khía cạnh, một cái là blue, bạn có thấy tại sao cô highlight blue không? Tại vì nó là một cái inner word, còn cái kia nó sẽ là future dream word, thì mình sẽ dựa vào đây ha, mình sẽ tìm những cái symbols nào nó thể hiện cái miserable inner word, còn cái kia là một cái tương lai rất là bright đúng không, một cái rất là bright feature luôn, thì bạn sẽ cần để nó vào hai cái groups of symbols
Ok, đó là gợi ý của cô là như vậy. Rồi bây giờ các bạn join room ha.